Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi cùng Trương Tam lấy được thần tượng, Hứa Thanh liền đưa cho y một ít độc dược phòng thân rồi tự mình ngự pháp chu, nương theo sự chỉ dẫn của Linh Tức Đăng mà rời đi. Sau một hồi di chuyển, Linh Tức Đăng dẫn hắn đến một quần thể miếu tự. Sau khi cẩn thận rắc độc phấn phong tỏa xung quanh, Hứa Thanh mới tiến vào một ngôi miếu để dò xét. Không gian bên trong vô cùng trống trải, chỉ độc nhất một bức tượng điêu khắc lão giả nhân ngư tộc, trông không có điểm gì đặc biệt. Thấy vậy, Hứa Thanh lấy Linh Tức Đăng ra thăm dò. Trong chớp mắt, ngọn lửa từ chiếc đèn thoát cái chuyển sang màu xanh lục u ám, hắt ánh sáng lên bức tường xung quanh, làm hiện lộ ra một bức bích họa. Bích họa vẽ một tòa tế đàn được bao quanh bởi vô số xương trắng, trên đó có ba nhân ảnh, hai kẻ đang cúi đầu, cúng bái một gỗ khổng lồ, toàn thân quấn 9 con cự xà. Gã khổng lồ vác lên lưng một thanh cự kiếm, hai bên vai gánh hai tiểu thế giới. Khí thế của gã tựa hồ mới là thần linh chân chính, vượt xa cả câu anh. Trên người gã, một cái đầu rắn đang ngậm một ngọn đèn rực cháy, ngọn đèn có hình dáng như chiếc ô đen úp ngược, cực kỳ giống với Linh Tức Đăng. Đột nhiên, chiếc ô đen trên bích họa tỏa sáng rực rỡ, xuyên thấu không gian, hô ứng cùng Linh Tức Đăng trong tay Hứa Thanh. Ngay lập tức, hắn liền cảm nhận được một cỗ uy áp kinh thiên giáng xuống. Uy áp chấn động mạnh đến mức khiến hai tay Hứa Thanh không tự chủ được mà rỉ ra dòng chất lỏng màu đỏ. Đôi mắt hắn đau nhói, tầm nhìn hoàn toàn mờ mịt. Đối diện với tình cảnh ấy, Hứa Thanh bèn thả Kim Cương Tông lão tổ ra, sai lão miêu tả lại khung cảnh xung quanh. Không ngờ rằng những lời miêu tả của lão lại giống y hệt bức bích họa. Thế vậy, Hứa Thanh lập tức thu hồi vào phong ấn Kim Cương Tông lão tổ. Mượn sức mạnh khôi phục từ tử thủy tinh, hắn miệng cưỡng mở bừng hai mắt. Lúc này, Hứa Thanh nhìn thấy rõ ngọn đèn kỳ bí kia, nó giống y như đúc mệnh đăng, thánh vật trúc cơ mà đội trưởng từng miêu tả trước đây. Nếu tin tức về ngọn đèn này do gì, e rằng các đại tông phái trên vọng cổ đại lục cũng phải chấn động. Nhưng ngư tộc đúng là ếch ngồi đáy giếng, thực lực kém cỏi lại thiếu hiểu biết. Bằng không, họ hoàn toàn có thể dâng ngọn đèn này để đổi lấy sự che chở của một siêu cấp tông môn. Việc gì phải khép nép nhìn sắc mặt Thất Huyết Đồng và Hải Thi tộc. Hứa Thanh chậm rãi cất bước lên thềm đá, tiến gần về phía mệnh đăng. Thế nhưng càng đến gần, uy áp dội xuống càng nặng nề, xương cốt toàn thân như muốn vỡ vụn, bóng dáng cũng dần trở nên mờ ảo. Biết bản thân đã đến cực hạn, không thể tiến thêm bước nào nữa, Hứa Thanh chợt lóe lên một ý niệm. Hắn chợt nhớ ra, chiếc bóng của mình rất thích ăn đèn. Nghĩ là làm, hắn liền xua chiếc bóng trườn lên thềm đá để đoạt lấy mệnh đăng. Khi chiếc bóng càng tiếp cận mệnh đăng, Hứa Thanh càng cảm nhận được một sự bất ổn mãnh liệt, tựa hồ nó muốn mượn cơ hội này để vùng lên, thoát khỏi sự khống chế của hắn. Không còn cách nào khác, Hứa Thanh đành điên cuồng thúc giục tử thủy tinh để trấn áp. Chiếc bóng bị cưỡng ngoan ngoãn trở lại, nhưng đồng thời cũng khựng bước, độ dài của nó đã giãn ra đến cực đại. Mắt thấy cơ hội ở ngay trước mắt, Hứa Thanh quyết đoán tung hết phù bảo ra, kết hợp cùng vòng phòng hộ của pháp chu, nghiến răng tiến lên một bước. Chiếc bóng cứ đầu đó cũng nhích thêm một tấc, vừa vặn chạm tới mệnh đăng, trong miệng rắn thì lập tức há miệng cắn chặt, dùng sức giật mạnh. Ngay khoảnh khắc đó, uy áp bùng phát dữ dội, đánh bật pháp chu văng ngược trở lại, nghiền nát lớp thần tính hộ thể bao bọc bên ngoài. Lực lượng kinh hoàng ấy tiếp tục xé toạc từng tấm phù bảo của Hứa Thanh. Dù chỉ còn lại một chút dư lực giáng lên người, cũng đủ khiến xương cốt hắn đứt gãy, toàn thân huyết nhục bầy hầy, cả người lẫn pháp chu bị oanh kích văng tít ra khỏi không gian bích họa. Lúc này đây, thân thể Hứa Thanh đầy dậy vết rách nát, vùng bụng bị xé toạc một lỗ hổng khổng lồ xuyên thấu trước sau. Đây là vết thương chí mạng nặng nề nhất mà hắn từng chịu đựng. Thế nhưng, bàn tay phải của hắn vẫn đang siết chặt lấy một vật không buông, đó chính là mệnh đăng vừa cướp được từ bích họa thần tượng. Bằng ý chí kiên cường, Hứa Thanh cắn răng giữ cho thần trí thanh tỉnh, quyết không để bản thân ngất đi. Hắn gượng chút sức tàn, sắc độc phấn ra xung quanh, kích hoạt nốt phù bảo và tia thần tính phòng hộ cuối cùng của pháp chu. Trong cơn suy yếu tột cùng, tựa như đã nghe thấy tiếng gọi của tử thần, hắn nằm thoi thóp, chờ đợi tử thủy tinh chậm rãi tu bổ lại cơ thể tàn tạ. Hứa Thanh thầm nghĩ, lần này nếu thiếu đi dù chỉ một tấm phù bảo, e rằng cái mạng nhỏ này đã bỏ lại nơi đây rồi. Tuy nhiên, rủi ro đi liền với kỳ ngộ, thu hoạch lần này thật sự quá mức phong phú, không những cướp được mệnh đăng mà phiên bản phục chế là Linh Tức Đăng vẫn còn nguyên vẹn. Đến lúc này, hắn mới hiểu vì sao đội trưởng sẵn sàng liều mạng xông vào hiểm địa, hóa ra là lợi ích thu về lại to lớn đến nhường này. Cùng lúc đó, ở một nơi xa xôi, Trương Tam đang cất giấu khối huyết nhục thần tượng bên trong một hang động. Y đã cẩn thận chôn vô số thuốc nổ bên ngoài để thiết lập phòng ngự. Trong lòng Trương Tam lúc này nóng như lửa đốt, không ngừng lo lắng cho đội trưởng khi đang đơn thương độc mã đi tranh đoạt huyết nhục câu anh. Phải biết rằng, đó là sinh mệnh mang thần tính, trên khắp lãnh thổ nhân ngư tộc, tuyệt đối không có tồn tại nào khổng lồ và đáng sợ hơn nó. Đột nhiên, khối huyết nhục thần tượng rung lên bần bật, trận pháp xung quanh cũng không ngừng vặn vẹo, những khe nứt trên khối thịt liên tục co thắt, phập phồng như đang thở. Một cỗ khí tức âm u mang theo dự cảm về một tồn tại vô cùng đáng sợ đang tiến lại gần bao trùm lấy không gian. Trương Tam đổ mồ hôi hột, lập tức thủ thế, chuẩn bị bỏ chạy bất cứ lúc nào. Đúng lúc này, từ trong khe nứt của khối huyết nhục thò ra một bàn tay rách nát, huyết nhục nhầy nhụa, chỉ còn lại trơ xương trắng. Bàn tay cắm phập vào tảng thịt bên ngoài, mượn lực để nhô lên. Rất nhanh, nửa thân trên của đội trưởng đã chui tỏi ra, toàn thân y chẳng chịt vết thương, tiết canh bê bết, trông không còn ra hình người. Thế nhưng, trong tay y lại đang tử thủ một khối thịt, đó chính là huyết nhục thần tính của câu anh.
Thế vậy, Trương Tam vội vàng xông tới lôi mạnh đội trưởng một cái, trượt ra khỏi đống nhục thể. Cảnh tượng trước mắt khiến Trương Tam kinh hãi, nửa thân dưới của đội trưởng đã hoàn toàn biến mất. Chẳng kịp kinh hô, hai người luống cuống hợp sức đánh sập cánh cửa huyết nhục, bởi lẽ thứ gì đó vô cùng khủng khiếp bám theo phía sau, dường như sắp sửa lao ra đến nơi. Sau một hồi giằng co, Trương Tam rốt cuộc cũng kéo được đội trưởng ra ngoài, nằm bẹp dưới đất. Đội trưởng nhìn phần thân dưới cụt lùn của mình, rồi lại ngước nhìn khối huyết nhục câu anh trên tay. Hắn cảm thấy cái giá này hoàn toàn xứng đáng. Vốn dĩ y đã tu luyện công pháp đoạn chi tái sinh, nay lại có thêm huyết nhục câu anh phụ trợ, việc khôi phục thân thể sẽ diễn ra vô cùng nhanh chóng. Đến đây thì cũng hết tập 21 Quang Âm Chi Ngoại. Liệu rằng những diễn biến tiếp theo sẽ còn hấp dẫn như thế nào? Ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.